Sự tích chú cuội. Ngày xưa ngày xưa, trong một ngôi làng nọ dưới chân núi, có một tiểu phu trẻ tên là Cuội. Một hôm, như mọi hôm khác, Cuội phát rìu vào rừng tìm củi. Đến gần một con suối nhỏ, bỗng trông thấy một cái hang cọp, Cuội giật nảy mình. May sao, trước sau, Cuội chỉ thấy có bốn con cọp con đang chơi đùa với nhau bên trong. Phát hiện kẻ lạ mặt, đàn cọp lao tới tấn công. Cuội vung rìu tự vệ, bốn con cọp con bị rìu bổ trúng, nằm thoi thóp. Nhưng vừa lúc ấy, cọp mẹ kiếm ăn trở về, nghe tiếng gầm kinh hồn từ phía xa, Cuội chỉ kịp quẳng rìu leo thoăn thoắt lên một ngọn cây cao. Từ trên cao nhìn xuống, Cuội thấy cọp mẹ đau đớn, liếm vết thương cho các con đã chết của mình. Nhưng chỉ một lúc thôi, cọp mẹ lẳng lặng đứng lên, đi đến một cây cách cửa hàng không xa, cắn lấy một ít lá, rồi trở về, nhai, liếm lên những chỗ bị chảy máu của đàn con của mình. Không bao lâu, bốn con cọp con đã vẫy đuôi, ngẩng đầu sống dậy. Chứng kiến sự việc, Cuội vô cùng sửng sốt. Chờ đến khi cọp mẹ tha con đi nơi khác rồi, Cuội mới trèo xuống, tìm đến cây thần kia, đào gốc mang về. Trên đường về, gặp một ông lão chết bên bãi cỏ vì đói. Cuội liền lấy lá cây lạ, mớm cho ông. Như một phép màu, ông lão dần dần mở mắt, ngồi lên. Tưởng đã chết mà được sống lại, ông lão quyết tâm hỏi rõ sự tình. Cuội kể ông nghe đầu đuôi câu chuyện. Nghe xong, ông lão tròn mắt thốt lên: "Ôi trời, cây này chắc là giống cây thần, có khả năng cải tử hồi sinh mà trong sách cổ đã từng nhắc đến đây. Ông trời ban nó cho con để cứu giúp thiên hạ. Con hãy dùng cây này cứu người, hành thiện. Nhưng hãy nhớ kỹ, nếu con tưới cây bằng nước bẩn, cây sẽ bay về trời." Dặn dò xong, ông lão chống gậy rời đi. Cuội gánh cây về nhà, trồng ở một góc trong vườn, luôn nhớ làm theo lời ông lão dặn. Ngày ngày gánh nước suối trong lành bậc nhất để tưới cây. Kể từ ngày đó, Cuội nhờ cây thần cứu sống được nhiều người. Hễ có ai nhắm mắt xuôi tay, Cuội đều vui lòng mang lá cây đến tận nơi cứu chữa. Tiếng lành đồn xa, người ta nói rằng Cuội có phép lạ. Một hôm, Cuội đi chữa bệnh trở về. Khi qua sông, chợt thấy xác một con chó chết trôi. Chảnh lòng thương, Cuội đem nó về cứu sống, giữ nó bên mình bầu bạn, gọi nó là con vàng. Biết mình được Cuội cứu sống, con vàng quấn quýt bên Cuội suốt ngày suốt đêm, tỏ lòng biết ơn. Rồi một lần khác, Cuội cứu được người con gái duy nhất của phú ông làng bên vừa bị chết đuối. Cô gái bởi muốn đền ơn cứu mạng, xin cha cho được nên vợ thành chồng với Cuội. Họ làm nghi lễ kết hôn và sống cùng nhau yên ấm, hòa thuận. Nhưng ngày yên tháng ấm chẳng được bao lâu, giặc kéo đến nhà làm cho vợ Cuội chết thêm lần nữa. Bây giờ đang lúc Cuội đi chữa bệnh ở xa, trở về vợ đã chết lâu, nội tạng hư rữa, mớm bao nhiêu lá cũng không sống lại được. Cây có thần kỳ cũng không cứu sống được người không có ruột gan. Thấy Cuội đau lòng kiệt quệ, con vàng hiến ruột gan của mình cho vợ của Cuội. Nhờ vậy, vợ chồng Cuội thoát cảnh chia ly. Thương vàng có nghĩa có tình, Cuội thử nặng cho nó bộ ruột gan khác bằng đất. Ngờ đâu, nó cũng được sống lại. Chuyện tưởng đã tốt lành, nhưng kể từ ngày mang trí não, ruột gan của vàng, trí nhớ của vợ Cuội không còn như xưa. Nếu chỉ nhớ trước quên sau những chuyện hàng ngày thì cũng không sao. Nhưng bởi phải nhớ tới cây thần bằng nước trong sạch, Cuội luôn lo lắng trí nhớ của vợ mình sẽ làm hư chuyện. Mỗi ngày trước khi ra cửa, Cuội đều không quên dặn vợ đừng dùng nước bẩn tưới gốc cây thần. Nhưng có dặn bao nhiêu rồi thì điều Cuội lo lắng cũng đã đến. Một ngày, vừa đi chữa bệnh về đến cửa nhà, Cuội thấy mặt đất rung chuyển dữ dội, gió thổi âm âm, cây thần đảo mạnh, bật gốc bay lên giữa trời. Cuội hoảng hốt, nhảy bổ đến, định kéo cây thần trở lại. Nhưng sức một mình Cuội không thể bằng một thân cây lớn. Buông tay, Cuội cũng không chịu, thả
thành ra cây thần kéo luôn cả cuội bay đến cung trăng mới dừng lại. Từ đó, cuội ở luôn trên mặt trăng cùng với cây quý của mình không rời một bước. Bởi có tích này, đến tận ngày nay, mỗi khi nhìn lên mặt trăng vào những đêm trăng tròn, người ta thường nói với nhau, những vùng bóng tối trên một mặt trăng vàng sáng rỡ là bóng hình của cuội một mình ngồi lặng lẽ dưới tán cây to.